Đây, dạo một vòng bờ hồ nha các bạn. Đây, bờ hồ đây. Rộng quá. Cây liễu rồi vậy. Thấy không? Thấy không? Bờ hồ các bạn. Quá rộng lớn. Cuối tuần mà vô đây thôi, mát quá mát. Thư giãn đi. Mặt sưng mới hết. Nè. Đấy, bờ hồ quá rộng các bạn. Ừ, tham quan. Kêu lại. Wow, đây là địa điểm để sống ảo nha. Quá wow, quá đẹp à. Chỗ này là sống ảo là cực kỳ luôn các bạn. Hàng cây mát lên vô đây là chơi để quay phim là chụp hình cực kỳ luôn á.